Sau khi xem Avatar 3 xong, tôi đúc kết ra một chân lý. Đấy không phải là cuộc chiến bảo vệ hành tinh, mà thực chất là bộ phim tình cảm lãng mạn Tuổi xế chiều của đại tá Michael Quaritch, người đàn ông vàng trong làng tự vả. Đầu tiên thì nói trước về hình ảnh kỹ xảo. Vẫn như mọi khi, James Cameron tiếp tục chứng minh tiền không mua được hạnh phúc, nhưng mua được vé tàu ra Pandora ngắm cảnh nét căng đét. Hình ảnh đẹp đến mức con kiến bò trên lá cây cũng có CGI xịn hơn cả sự nghiệp của nhiều diễn viên Hollywood. Trải nghiệm thị giác quá đã. Đang ngập tràn trong stress, bệnh cúm ở thế giới chúng ta gọi là Panadol, được chuyển qua thảnh thơi, tận hưởng thế giới đẹp đẽ của Pandora. Nó phê thì thôi. Nói chung là chúng ta không nên nói nhiều về phần nhìn, bởi khen kỹ xảo Avatar thì cũng như khen nước biển sao mặn dữ. Cái đáng nói nhất ở phần này chính là đại tá Michael Quaritch, nhân vật vô cùng sâu sắc và đây là ấn tượng đậm sâu nhất với tôi. Nhắc lại về ông đại tá một xíu, ông đúng là chùm về tự diễn biến, tự chuyển hóa. Ở phần 1, đại tá là một ông da trắng, tóc húi cua, mở mồm ra là lũ mọi rợ, bọn da xanh. Thái độ phân biệt chủng tộc cứ gọi là Max Binh. Sang phần 2, ông bị chuyển sinh thành da xanh, nhưng cái nết kỳ thị vẫn còn đậm đặc lắm, quyết tâm săn đuổi Jack Sully đến cùng. Nhưng sang phần 3 thì sao? Đúng kiểu ghét của nào trời cha của ấy. Ông trời, tức là đạo diễn á, đã quăng vào mặt đại tá một cô bồ tinh Varan, thủ lĩnh tộc Tro, và thế là từ một kẻ đi săn, đại tá trở thành kẻ đi ở rễ. Mọi người thấy quá trình tự diễn biến, tự chuyển hóa của ông đại tá đỉnh không? Phần 1 thì ổng vừa phân biệt chủng tộc, vừa phân biệt màu da. Phần 2 thì dù đã đổi màu da như người Na'vi, ổng vẫn phân biệt chủng tộc lòi ra. Mà qua đến phần này, được chơi đồ, được chơi cái khác, hết phân biệt chủng tộc luôn. Đúng là người mang quân hàm đại tá, chỉ tại đá mới thay đổi thôi. Bài học ở đây là gì? Người nghèo họ tình cảm lắm, chỉ có chơi đồ thì chúng sinh mới bình đẳng, vạn vật mới chịu hiền hòa bên nhau thôi. Tôi có một ý kiến, cặp đôi Quaritch và Varan trong phim này đúng chuẩn là nồi nào úp vung nấy. Cả hai đều điên, đều ngầu, đều là phản diện. Nếu Jack Sully và Neytiri là kiểu tình yêu đôi chim câu hòa bình, thì Quaritch và Varan là kiểu anh đưa em cây súng, cầm nhau là mình luôn đúng. Phải tới khi đại tá có bồ, chúng ta mới thấy ổng là mẫu đàn ông cờ xanh trong truyền thuyết, hào phóng, yêu em là không tiếc cái gì. Em thích bắn nhau, anh tặng em nguyên kho vũ khí loài người. Anh không chỉ tặng, anh còn cầm tay chỉ việc, dạy em cách sấy nòng sao cho chuẩn. Ai chưa xem mà cãi là em cầm cái súng của ổng, tha hồ bắn tùm lum tùm la, có khi không tin. Em nó ngu ngơ nhà quê, anh không khinh khi, anh còn hướng dẫn tới bến, đầy ân cần và nghiêm túc. Người ta thì yêu đương lén lút, còn đại tá thì dắt tay Varan đi giữa căn cứ loài người, hiên ngang như đi catwalk, kiểu xác nhận cho em một danh phận, búp lịch tình trạng quan hệ cho cả bá tánh thiên hạ biết. Quá đã, quá là chính nhân quân tử. Đang ở căn cứ máy lạnh 20 độ, chăn ấm, nệm êm, đại tá bỏ hết. Anh xách ba lô và đi theo tiếng gọi con tim, về ở cái lều tranh vách đất với em bồ. Anh cũng tự nguyện bôi người đen đỏ cho giống em luôn. Người ta bảo nhập gia tùy tục, còn đại tá nói nhập gia tùy bồ. Ông ấy cho chúng ta thấy một hành trình phát triển nội tâm sâu sắc, từ một cỗ máy giết chóc lạnh lùng trở thành một gã si tình đáng phục, chấp nhận đưa bạn gái từ vùng quê chân đất lên phố thị Modern City, cho em thấy ánh sáng văn minh, nhưng bản thân lại nguyện quay về sống hoang dã vì em. Đàn ông thế này chết vì gái là cái chết tê tái nhưng sảng khoái. Cặp này nó over hợp luôn. Một đứa chùm phân biệt chủng tộc, hồi đó mở mồm là chửi bọn mọi rợ, bọn da xanh. Một đứa thì chùm phân biệt vùng miền, cùng một dân Na'vi mà thù ghét, bắn loạn xạ, sấy lửa tất cả bọn tộc khác. Một con mẹ thì cực đoan, một thằng cha thì cực nắng. Phim oánh nhau tới hiệp 3 thì ổng đã phệt bà bồ tới hiệp 5 rồi. Yêu nhau, cuồng nhau thì thôi luôn á. Ngẫm lại phần 1 mà cười ra nước mắt. Ngày xưa đại tá chửi Sully xa xả, tại sao mày phản bội lời người, mày đứng về phe bọn Na'vi à. Cũng là đại tá phần này có con bò cỡ này nè. Nói chung là đại tá không chơi, đại tá không hiểu được đâu. Jack Sully không nói thế. Hóa ra lý tưởng, lòng trung thành với nhân loại cũng không bằng nụ cười của tộc trưởng tộc Tro. Liêm sĩ tầm này đúng là xa xỉ phẩm. Đại tá chơi xong thấy phê quá nên quyết định ở rễ luôn cho nó máu. Mà tới phần này mới hiểu rõ tại sao ổng là đại tá, còn Sully chỉ là cái dạng hạ sĩ lơm cơm. Sully hốt được có mỗi con gái tộc trưởng, còn đại tá việc mẹ gì phải đi đường vòng, ông húp con mẹ nó cả tộc trưởng luôn. Quá đã. Với tôi thì Jack Sully ở phần này hơi chán. Anh ấy như một ông bố bỉm sữa mẫu mực, phát triển nhân vật kiểu đụng trần rồi, không lên được nữa. Nó cứ đều đều, đạo lý và an toàn. Còn Quaritch đây là một phản diện part time cực phẩm. Phần 1 phân biệt chủng tộc, phần 2 vẫn phân biệt chủng tộc, phần 3 được chơi đồ, được yêu cái là hết phân biệt, biết nói ICU luôn. Tình yêu đúng là liều thuốc chữa lành mọi sự sân si. Avatar 3 có đáng xem không? Over đáng, nhưng đừng xem vì hòa bình thế giới, hãy xem để học cách đại tá Quaritch tán gái. Một bộ phim dạy chúng ta rằng dù bạn có là kẻ thù số 1 của hành tinh, chỉ cần bạn tìm được đúng nóc nhà, bạn sẽ trở thành một con mèo ngoan ngoãn. Nghiệp quật là có thật, nên là liệu sống cho đàng hoàng nghe chưa?
Kẻ từng phân biệt màu da giờ lại cưới một con khác da màu, khác cả chủng tộc mình luôn mới ghê chứ. Chấm điểm 9/10 cho sự phát triển nhân vật của ông đại tá. 1 điểm trừ vì đại tá đẹp đôi với Varan quá, làm tôi gato. Nhớ ra là xem để chứng kiến màn tẩy trắng đúng theo nghĩa đen lẫn nghĩa bóng cực hay của phần phim này nha.